Hello! Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 36, sau khi rơi xuống hóa ma động, Thạch Hạo đã men theo lối nhỏ đi đến cuối cùng của hóa ma động. Hắn nhìn thấy một cái hồ tràn ngập máu đỏ tươi. Đột nhiên, một luồng hắc khí trong hồ bắn ra, hiển nhiên chính là phù văn côn bằng. Chứng kiến một cảnh này, Thạch Hạo ngây người như hóa đá. Hắn chìm vào trong cảnh ngộ đạo sâu, cảm ứng các loại biến hóa không ngừng từ hư ảnh. Trong lúc nhất thời, phù văn của côn bằng dần hạ xuống, tiến đến bên ngoài thân thể và dung hợp lại với Thạch Hạo. Cũng trong lúc này, ở tại hoang vực đầy bằng tuyết lạnh lẽo, Thạch Trung Thiên, ông nội Thạch Hạo được người đời biết đến với cái tên Đại Ma Thần, cưỡi trên người một con long lân tước màu tím, mặt mũi lấm lem đang nhanh chóng xông ra ngoài. Ngửa đầu lên trời hét một tiếng thật lớn, lão nhân gia chìm đắm trong suy nghĩ. 13 năm qua đi, tôn nhi của ta cũng đã lớn rồi, nhất định là anh tư cái thế giống như ta vậy. Xảy ra chuyện ngoài ý muốn, Gia Gia gặp nạn, không thể mang thuần huyết về cho Hạo Nhi. Thế nhưng ở đây, Gia Gia lại tìm được một viên thần đan, có thể bù đắp tất cả cho ngươi rồi. Nói xong những lời này, ông cưỡi con long lân tước đi thẳng tới Hoàng Đô Thạch Quốc phương xa. Trở lại với Thạch Hạo, hành trình ở Bắc Hải tranh đoạt bảo thuật côn bằng kết thúc, đạt đến cảnh giới viên mãn của hóa linh cảnh. Lúc này hắn quay trở lại Thạch Thôn. Nhìn thấy Thạch Hạo trở về, một đám người vọt tới vây kín lấy nó. Mọi người hiển nhiên là vô cùng sung sướng. Ngay sau đó, Thạch Hạo cũng đem rất nhiều những món đồ quý giá mà hắn kiếm được tặng cho mọi người. Cũng không quên đem về rất nhiều rượu ngon để tẩm bổ cơ thể cho Đại Hồng Điểu và Nhị Ngốc Tử. Ngay sau đó, Thạch Hạo cũng nói với Liễu Thần việc mình đã lấy được bảo thuật côn bằng. Ở dưới Liễu Thần, Thạch Hạo liền thi triển bảo thuật này ra, khiến Liễu Thần vô cùng bất ngờ. Thật không ngờ tên thiếu niên mới chỉ 13 tuổi này lại may mắn đến thế. Sau đó, Liễu Thần như nghĩ tới điều gì đó rồi nói cho Thạch Hạo, chỉ sợ ngươi lại phải lập tức rời đi rồi, tổ phụ của ngươi đã xuất hiện. Thạch Hạo nghe tới đây thì hoảng sợ, thân thể nhịn không được mà run rẩy. Thật không ngờ ông ấy vẫn còn sống. Cũng trong lúc này, ở tại Hoàng Đô Thạch Quốc, cuối cùng thì lão nhân gia nhà họ Thạch cũng quay trở về. Từ trên lưng long lân tước, ngay lập tức ông nhảy đi về phía cổng thành. Chứng kiến sự xuất hiện trở lại của ông, tất cả các cường giả ở đây đều nhanh chóng xoay người về gia tộc báo tin tức. Sau khi thấy gia đình Thạch Tử Lăng cùng đứa cháu không có mặt để chào đón sự trở về, thì trong đầu ông đã trở nên nghi ngờ. Hơn nữa, mấy lão huynh đệ hợp tính với ông cùng những trưởng bối có quan hệ thân thiết cũng chưa từng xuất hiện. Ngay sau đó, ông cũng đi tìm những người bằng hữu và những người thân của mình. Cuối cùng, ông cũng tìm thấy họ bị nhốt trong một tầng hầm dưới chân phủ đệ. Nhìn thấy Thạch Vũ Gia xuất hiện, bọn họ trong lòng đều rất vui mừng. Đây đều là huynh đệ tốt năm đó. Thế nhưng ngay khi ông hỏi chuyện về Thạch Tử Lăng cùng cháu trai mình, những người này sắc mặt buồn bã, nói cho ông nghe sự tình của ngày hôm đó. Năm đó, mấy người bọn họ đều không có trong phủ, khi nhận được tin tức liền trở về nhưng mà đều đã chậm. Sau khi nghe những người này kể lại tất cả mọi chuyện, ông đã vô cùng căm phẫn. Càng kinh sợ hơn khi nghe tới đoạn tôn nhi của mình bị cột trên giường sắt lạnh lẽo, mạnh mẽ móc ra chỉ tôn cốt, máu tươi đầm đìa. Lúc này Thạch Ngũ Gia nổi giận, hét lớn một tiếng, chấn động cả Thạch phủ. Ngay lập tức, ông cùng với hai lão già nữa đi tới Võ Vương phủ tính sổ. Không cần nhiều lời, chỉ nói qua vài câu, ngay lập tức hai người đã lao vào quyết chiến. Trên bầu trời lúc này phủ văn không ngừng sáng lên, không khí lúc này cũng trở nên méo mó. Chiến đấu một hồi, bị trúng một đòn từ kim sĩ đại bằng. Ngay lập tức hư ảnh to lớn của Võ Vương kia cũng biến mất. Chiến đấu vô cùng gay cấn và khốc liệt, vũ khí trên tay hai người cứ thế lao vào nhau tạo nên những cơn dư chấn. Thế nhưng chiến đấu lúc này đã đến lúc phải kết thúc. Trên tay Đại Ma Thần, hư ảnh một con rồng xanh vô cùng to lớn xuất hiện. Ngay sau đó nó giống như cây cung, được Đại Ma Thần đặt cây thương vào đó, rồi bắn thẳng về phía Võ Thương. Đỡ một đòn này, sắc mặt Võ Thương liền nhăn lại. Hiển nhiên là vì sức mạnh kinh khủng tỏa ra từ mũi tên kia, thật không hổ danh là thần tiễn cái thế. Cuối cùng, không chịu được sức ép khổng lồ ấy, Võ Vương phun ra một ngụm máu khiến cho thân thể hắn không ngừng lùi xuống. Cuối cùng, Hoàng Đô sôi trào, trận chiến này kết thúc, Võ Vương đại bại. Sau trận chiến này, Thạch Tử Đằng từ một nơi xa cũng trở về, vẻ mặt gian xảo với khuôn mặt sứt sẹo, đang nở một nụ cười vô cùng đê tiện cũng đi tới. Đến đây thì hết tập 37 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.